Kiểu mọi người cứ thử tưởng tượng cái cảnh này nha. Cầm chiếc điện thoại lên, mở ứng dụng chat ra, rồi mình vuốt ngược màn hình lên trên. Nghe là thấy có điểm rồi đó. Thật sự luôn á. Kéo qua những cái dòng tin nhắn của mùa hè rực rỡ nè, rồi lùi ngược về những ngày mùa đông lạnh lẽo năm ngoái, rồi lùi lại tận 2 năm trước luôn. Ánh sáng từng màn hình hắt lên và đập vào mắt mình là một cái khung cảnh vô cùng quen thuộc nhưng mà cũng đầy nhức nhối. Một màn hình chỉ có đúng một chiều tin nhắn gửi đi. Chính xác, những cái dải bong bóng thoại màu xanh nối tiếp nhau vô tận. Kiểu như là chúc anh tuần mới vui vẻ và bùng nổ dân số nhé. Hay là giá cước tuyến Mỹ tuần này bên em đang cực kỳ tốt, anh tham khảo nhé. Rồi anh ơi, đợt này nhà máy mình có lịch tàu nào không? Cho em xin cơ hội báo giá với ạ, đúng không? Chuẩn luôn anh. Hàng chục, không, có khi là hàng trăm tin nhắn được gửi đi đều đặn. Và đổi lại là gì? Sự im lặng. Hoặc là thỉnh thoảng họa hoàn lắm thì mới có một chữ cảm ơn em, nghe nó hờ hững lạnh lùng kinh khủng. Mà thường đó lại là một khách hàng siêu lớn đúng không chị? Một cái sản lượng khổng lồ, một con cá mập mà thực sự là ai làm sale cũng khao khát hết. Đúng thế. Nhưng cái sự thật phũ phàng là họ vẫn đang vô cùng ấm êm với một forwarder khác, một đơn vị giao nhận khác rồi. Cái cảm giác lúc đó quả thực nó là sự pha trộn giữa sự bất lực tột cùng và kiểu một chút tự ái nghề nghiệp á. Đó thực sự là một cái bức tranh mô tả chân thực đến mức xót xa luôn. Nó là một cái nỗi đau âm ỉ mà giới làm nghề logistics chúng ta vẫn thường ngồi cà phê và truyền tai nhau bằng một cái tên đầy cay đắng. Đó là khách hàng trung thành, nhưng mà là trung thành với bên khác. Nghe xót thật sự. Nó giống hệt như một mối tình đơn phương kéo dài 3 năm không có hồi kết vậy. Tâm lý chung của anh em lúc này là một cái sự giằng xé cực kỳ dữ dội, bỏ thì thương. Tại vì tiết cái công sức, mồ hôi và thời gian mình đã theo đuổi suốt ngần ấy năm trời chứ sao. đúng rồi, nhưng mà Vương thì chắc chắn là đói. Mình cứ chạy theo một cái ảo ảnh không màng tới mình, trong khi áp lực doanh số này, rồi những con số KPI mỗi tháng thì nó vẫn treo lơ lửng trên đầu như một thanh gươm vậy. Nhức nhối thật. Trong giới sales á, người ta hay gọi đùa nhưng mà thật ra là cười ra nước mắt. Đó là cái kiểu làm sale say tình. Kiểu đau khổ vì những cái dòng tin nhắn chỉ có chữ đã xem, xong rồi tự huyễn hoặc bản thân bằng những câu nói đầy tính điện ảnh như là chỉ cần mình kiên trì, chân thành, rồi một ngày khách hàng sẽ cảm động. Lãng mạn quá mức cần thiết rồi đó. Vâng, nhưng mà hôm nay á, thay vì ngồi vỗ về nhau bằng những cái ảo tưởng lãng mạn đó, thì chúng ta sẽ nhìn thẳng vào sự thật. Sứ mệnh của cuộc thảo luận chuyên sâu hôm nay á, là bóc tách một cái tài liệu cực kỳ thực chiến, những chiến lược đã được kiểm chứng bằng xương máu của những người đi trước. Một cái chủ đề quá là giá trị cho anh em sale logistics. Đúng vậy, chúng ta sẽ cùng nhau tìm cách lột bỏ vĩnh viễn cái mác sale si tình đau khổ đó đi, để khoác lên mình tấm áo của một người làm sale thực dụng có chiến thuật. Nghe rất là sắc bén, sẽ không còn những dòng tin nhắn sướt mướt hay là những lời cầu xin cơ hội nữa đúng không? Mà thay vào đó là những nước cờ có tính toán, lạnh lùng nhưng mà đầy hiệu quả. Chính xác. Và trước khi chúng ta đi sâu vào 3 chiến thuật cốt lõi để lật ngược thế cờ trong những tình huống tưởng chừng như bế tắc này, thì mọi người hãy nhấn like, share video này nếu thấy nội dung thực sự hữu ích nha. Và đặc biệt là đừng quên đăng ký subscribe kênh Đời Sale Logistics để liên tục nhận thêm các chiến lược sale và logistics đỉnh cao. Chắc chắn rồi, những kiến thức thực chiến này rất cần được lan tỏa. Bây giờ quay lại với cái cảm giác nuối tiếc, cái sự giằng xé giữa việc bỏ hay giữ mà anh vừa nhắc tới lúc nãy đi. Trong các chiến lược phân tích hành vi khách hàng á, nó có một cái khái niệm giải quyết cực kỳ triệt để cái vấn đề này. Đó là nghệ thuật cất vào ngăn mát. Khoan, cất vào ngăn mát hả? Nghe có vẻ kỳ lạ nha. Tại sao lại là ngăn mát mà không phải là ném thẳng vào thùng rác cho rảnh đỡ, hay là đưa vào danh sách đen để nhẹ đầu luôn? Câu hỏi hay. Cái điểm mấu chốt đầu tiên á, bản chất của sự nuối tiếc này nó xuất phát từ một hiệu ứng tâm lý kinh điển, chỉ biết là gì không? Có phải là chi phí chìm, sunk cost không? Chính xác là nó. Rõ ràng 2 năm dòng dã theo đuổi là mồ hôi, là hy vọng, là thanh xuân của một người làm nghề. Việc mình tự tay gạch bỏ tên một tập đoàn lớn ra khỏi danh sách tiềm năng ấy, nó giống như việc tự phủ nhận nỗ lực của chính mình vậy. Hiểu được tâm lý này. Nhưng mà hãy nhìn nhận một cách lý trí nha. Nếu khách hàng người ta đang cực kỳ vui vẻ, chuỗi cung ứng của họ đang trơn tru với đối tác hiện tại, mà mình cứ liên tục nhắn tin, liên tục gọi điện rục rã, thì mình biến thành cái gai trong mắt họ chứ sao? Đúng, trong mắt họ, chúng ta không phải là một đối tác đầy nhiệt huyết đâu. Chúng ta là tiếng ồn. Một thứ tiếng ồn phiền toái phá bĩnh ngày làm việc của họ. Cơ mà, chờ đã, tôi muốn phản biện anh một chút ở chỗ này. Chị cứ nói, người khác nhảy vào ăn mất đúng không? Chuẩn.
Nếu chúng ta lùi lại, không dồn dập nữa, thì lỡ có một đối thủ thứ ba hung hăng hơn, giỏi chèo kéo hơn, nhảy vào cướp mất cái vị trí người thay thế tiềm năng thì sao? Với lại, đưa vào ngăn mát nhưng nhỡ tay chỉnh nhiệt độ thấp quá, ngăn mát lại biến thành ngăn đá, rồi mối quan hệ đó đông cứng, khách hàng quên luôn sự tồn tại của mình thì tính sao? Đó, một cái sự lo ngại cực kỳ thực tế. Sự khác biệt giữa ngăn mát và ngăn đá ấy, nó chính là ranh giới của sự chuyên nghiệp. Chuyển đổi sang ngăn mát không có nghĩa là chị cắt đứt liên lạc hay đóng băng mối quan hệ. Vậy nó là gì? Nó là sự chuyển đổi trạng thái từ chế độ săn đuổi sang chế độ hiện diện. Khi săn đuổi, mình dồn toàn lực, tấn công liên tục, cố gắng phá vỡ bức tường phòng thủ của khách hàng. Nhưng mà bức tường đó nó đang được xây bằng sự hài lòng với đối tác cũ mà. Đúng vậy, việc húc đầu vào đó chỉ làm chúng ta vỡ đầu và kiệt sức thôi. Còn chế độ hiện diện á, nghĩa là chúng ta lùi lại một bước khỏi tầm phòng thủ của họ, nhưng vẫn đứng trong tầm nhìn. Tần suất tương tác giảm xuống mức tối thiểu, kiểu có thể chỉ là một tin nhắn hoặc một email mỗi tháng thôi. Chỉ một lần một tháng thôi à? Nhưng và đây là chữ nhưng quyết định nhá. Tần suất giảm thì chất lượng phải tăng lên mức tối đa. À, tức là không còn mấy cái câu chúc đầu tuần sáo rỗng kiểu chúc anh tuần mới vui vẻ nữa đúng không? Nhưng mà làm thế nào để viết một email hay một tin nhắn gửi đi mỗi tháng mà khách hàng họ thực sự muốn đọc, thay vì thẳng tay lướt qua hoặc ném luôn vào hòm thư rác? Cái nội dung á, nó phải thực sự mang lại giá trị thặng dư cho công việc của họ. Chẳng hạn nha, thay vì chỉ nói là bên em giá tốt, thì hãy gửi một cái báo cáo ngắn gọn thôi. Kiểu như, tuần này chỉ số cước vận tải từ cảng Thượng Hải đang biến động mạnh do tắc nghẽn. Em gửi anh chị bản cập nhật để nhà máy mình có phương án dự phòng chi phí. Ôi, một cách tiếp cận quá là thông minh. Hay là nếu biết họ xuất khẩu đồ gỗ đi, thì hãy cập nhật tình hình thiếu hụt container rỗng cho ngành gỗ. Những cái thông tin này á, nó biến người gửi từ một kẻ đi xin việc thành một chuyên gia tư vấn chiến lược. Khách hàng có thể họ không phản hồi lại ngay đâu, nhưng họ chắc chắn sẽ đọc. Công nhận. Và có một sự thay đổi mang tính bước ngoặt nữa trong cái tài liệu này. Đó là việc cấm tuyệt đối một cái câu hỏi cửa miệng đầy tuyệt vọng. Khoan để tôi đoán nhé. Có phải là câu anh chị ơi, đợt này có Hàn không ạ? Quá chuẩn, đó là cái câu hỏi tệ nhất có thể thốt ra luôn. Chị biết tại sao không? Kiểu vì nó đặt khách hàng vào một vị thế vô cùng khó xử á, họ phải tìm cách từ chối mình. Đúng rồi, nó cũng bộc lộ cái sự bế tắc, thiếu thông tin và chỉ nhăm vào lợi ích cá nhân của người bán thôi. Thay vì vậy, chiến thuật thực dụng yêu cầu chúng ta phải hỏi thẳng và trọng tâm bối cảnh thực tế của thị trường. À, tôi hiểu ý anh rồi. Tức là thay vì hỏi có hàng không, thì chúng ta có thể hỏi là lô hàng tuần vừa rồi của bên anh đi qua khu vực Biển Đỏ có bị ảnh hưởng bởi việc định tuyến lại lịch tàu không? Tuyệt vời, một ví dụ cực kỳ sắc bén. Chỉ một cái sự thay đổi nhỏ trong ngôn từ thôi, nhưng mà vị thế nó hoàn toàn lật ngược luôn. Câu hỏi có hàng không là tư thế của kẻ chắp tay đi xin sự ban phát. Nhưng mà cái câu hỏi về tác động của biến động chuỗi cung ứng á, nó lập tức khẳng định một điều. Tôi là một chuyên gia. Tôi đang nắm bắt nhịp đập của thị trường toàn cầu. Tôi thấy rủi ro và tôi thực sự quan tâm đến sự an toàn cho dòng hàng hóa của doanh nghiệp anh. Bất kể là anh đang dùng dịch vụ của ai thì chăng nữa, đúng không? Chính xác. Cái sự phân tích đó của chị nó chạm đến phần cốt tủy của vấn đề rồi đó. Cái cách tiếp cận này á, nó tháo gỡ hoàn toàn áp lực phòng thủ của khách hàng. Nó tạo ra một không gian an toàn, một cái tâm thế mở để khách hàng họ có thể chia sẻ khó khăn, than vãn về những rắc rối họ đang gặp, hoặc chí ít là họ thầm đánh giá cao sự am hiểu chuyên môn của mình. Đó chính là nghệ thuật kiểm soát nhiệt độ của ngăn mát đó. Giữ cho mối quan hệ luôn tươi mới, hữu ích, không bị ôi chiêu bởi sự lãng quên, nhưng mà cũng tuyệt đối không đun sôi nó lên bằng sự dồn ép để rồi làm bỏng chính mình. Một sự đúc kết rất là hay. Quá tuyệt vời. Vậy là chúng ta đã giải quyết xong cái bài toán tâm lý ở phần 1, buông bỏ sự cố chấp, đưa khách hàng lớn vào ngăn mát và duy trì sự hiện diện bằng phong thái của một chuyên gia. Nhưng mà anh ơi, ngay khi gỡ được cái nút thắt này thì một lỗ hổng khổng lồ khác nó lại lộ ra. Khi chúng ta rút quân, ngừng dồn 80% thời gian mỗi ngày cho cái khách hàng khổng lồ đó, thì cái khoảng thời gian trống đó chúng ta làm gì? Một câu hỏi chí mạng. Thực tế hơn này, gay gắt hơn nữa. Lấy doanh số ở đâu để duy trì cuộc sống, để trả các hóa đơn, trong khi mà cứ ngồi kiên nhẫn chờ đợi khách hàng trong ngăn mát cái chín? Đây chính là lúc chúng ta chạm mặt với một sự thật trần trụi của nghề logistics đây. Khái niệm chiến lược ở phần này nó được gọi là bài toán rổ trứng. Rổ trứng nghe quen quen nhỉ? Đúng vậy. Khi mà cái chiếc rổ lớn nhất, đẹp nhất mà chúng ta theo đuổi nó vẫn đang trống rỗng, thì chúng ta buộc phải nhìn lại toàn bộ chiến lược sinh tồn của mình. Nói đến đây thì tôi phải tự thú nhận một cái ảo tưởng mà ngày xưa tôi và có lẽ là vô số những ai mới bước chân vào nghề này đều từng mắc phải á. Ảo tưởng gì vậy ý? Đó là căn bệnh vĩ cuồng. Chúng ta luôn tin rằng làm logistics thì phải săn được những tập đoàn đa quốc gia, phải chốt được những nhà máy quy mô hàng nghìn công nhân thì nó mới là đẳng cấp. Kiểu thích làm việc với hông lớn.
Đúng rồi, cảm giác đi gặp bạn bè, ra quán cà phê, vỗ ngực tự hào. Mình đang làm việc với tổng công ty này, tập đoàn kia. Nghe nó oai phong lẫm liệt không? Nó vuốt ve cái tôi của chúng ta một cách hoàn hảo luôn. Cái tôi lớn thì thường đi kèm với chiếc ví rộng á. Quá chuẩn. Sự thật tàn nhẫn của nghề này là những cái chiếc bánh vẽ khổng lồ đó nó không thể ăn được. Một tập đoàn có tên tuổi hoành tráng đến mấy mà nếu chúng ta không thể chen chân vào, không xuất được một vận đơn nào, không mang về một đồng lợi nhuận nào, thì đối với cái bảng lương cuối tháng của chúng ta, họ có giá trị bằng không. Thật sự không có một doanh nghiệp vận tải nào trên thế giới này trả hoa hồng cho cái sự hoành tráng của những danh bạ điện thoại chưa từng chuyển đổi thành hợp đồng cả. Rất đau, nhưng mà không thể cãi được. Có một cái phép tính mang tính thức tỉnh trong tài liệu thế này nha. Trong suốt khoảng thời gian 3 năm trời, mỏi mòn theo đuổi một cái bóng lớn, chờ đợi một chữ ký có thể sẽ thay đổi cuộc đời. Thì sao? Thì một người làm nghề thực dụng và khiêm tốn, họ đã có thể tiếp cận, chăm sóc và chốt thành công 30 khách hàng vừa và nhỏ. 30 khách hàng, một con số không hề nhỏ nha. Đúng vậy. Có thể quy mô của những khách hàng này chỉ là vài container một tháng thôi. Thậm chí là những lô hàng lẻ ghép chung hàng LCL họ không mang lại sự tự hào để khoe khoang ở quán cà phê đâu. Nhưng mà họ mang lại dòng tiền thực tế đúng không? Chính xác. Dòng tiền đó là dưỡng khí để sinh tồn, để đổ đầy bình xăng mỗi sáng đi làm, để có chi phí duy trì các mối quan hệ. Và quan trọng nhất, nó giữ cho ngọn lửa nhiệt huyết với nghề không bị lụi tàn vì sự thất vọng. Ồ, vậy là thay vì dồn hết hy vọng vào đặt cược sự nghiệp vào một chiếc rổ khổng lồ những dũng toách, chiến thuật ở đây là đi nhặt từng quả trứng nhỏ, bỏ vào những chiếc rổ thiết thực hơn. Đúng thế. Đến đây, có một điểm dừng quan trọng mà tôi nghĩ là tất cả chúng ta cần chấp lại một chút để tự soi chiếu lại con đường của mình. Những anh em nào đang nghe cuộc thảo luận chuyên sâu này, có bao giờ mọi người mải miết chạy theo một chiếc bánh vẽ khổng lồ tít chân trời mà vô tình vấp ngã và đánh rơi vô số những khách hàng nhỏ, những cơ hội khiêm tốn những đầy tiềm năng ngay dưới chân mình chưa? Chắc chắn là rất nhiều người từng bị. Đúng vậy. Mọi người hãy để lại bình luận ở phía dưới nha. Chia sẻ về những cái sự đánh đổi, những cái bài học đắt giá mà bản thân mình đã trải qua. Bởi vì trong cái ngành dịch vụ khắc nghiệt này, cái giá của sự hão huyền thường được trả bằng chính cơ hội sống sót của chúng ta đó. Đó đều là những bài học bằng máu và nước mắt cả. Việc tập trung vào tệp khách hàng vừa và nhỏ, nó không chỉ đơn thuần là bài toán giải quyết dòng tiền sinh tồn ngắn hạn đâu. Vậy nó còn mang lại điều gì nữa anh? Quan trọng hơn, nó là một cái lò luyện đan khắc nghiệt và hiệu quả nhất. Chỉ cứ hình dung nha, phục vụ 30 khách hàng nhỏ, nghĩa là chúng ta đang phải đối mặt với 30 tư duy kinh doanh khác nhau, 30 loại hàng hóa đặc thù và vô vàn rắc rối không tên. Công nhận, khách hàng nhỏ thì thường họ không có một cái bộ phận xuất nhập khẩu chuyên nghiệp rạch ròi đâu. Chuẩn luôn. Họ sẽ gọi điện lúc nửa đêm để hỏi về những vướng mắc hải quan, lo lắng về chứng từ xuất xứ CO này nọ, hay hoang mang khi mà lịch tàu bị trễ. Và chính trong cái quá trình sắn tay áo lên gỡ rối từng vấn đề nhỏ nhặt đó khi cái kỹ năng xử lý tình huống, tư duy nhạy bén và kiến thức chuyên môn của chúng ta mới thực sự được mài sắc. Quá đúng. Nó biến cái khoảng thời gian dài đằng đẵng chờ đợi sự hồi tâm chuyển ý của khách to thành một khóa huấn luyện thực chiến cao độ. Tôi cực kỳ tâm đắc với góc nhìn này luôn. Bây giờ, hãy kết nối toàn bộ các mảnh ghép của bức tranh lại nha. Chúng ta đã có một tệp khách hàng nhỏ tạo ra dòng tiền đều đặn. Kỹ năng nghiệp vụ thì đã cứng cáp, tâm thế hoàn toàn tự tin. Và vị khách hàng khổng lồ kia thì vẫn đang nằm gọn gàng ngoan ngoãn trong ngăn mát, mỗi tháng đều đặn nhận được một bản phân tích thị trường sắc sảo từ chúng ta. Tự nhiên tôi hình dung đến một cái phép ẩn dụ thế này, anh xem có đúng không nha? Chị nói thử xem. Người làm nghề lúc này giống hệt như một cầu thủ dự bị đang khởi động ngoài đường biên sân cỏ. Mồ hôi đã túa ra vì tập luyện hăng say với mấy chục ông khách nhỏ rồi, thể lực sung mãn và ánh mắt thì dán chặt vào diễn biến trên sân của khách lớn. Nhưng vấn đề là đội hình chính đang đá quá hay đúng không? Chính xác, chưa có một dấu hiệu nào cho thấy huấn luyện viên cần thay người cả. Vậy làm thế nào để chúng ta có cơ hội được tung vào sân? Không lẽ cứ khởi động mãi ở ngoài đường biên cho đến hết trận? Một câu hỏi mang tính nút thắt luôn. Và nó cũng mở ra cái chiến thuật cuối cùng, đòn quyết định của một người làm nghề thực dụng ở phần 3 này. Đánh vào gót chân Achilles của đối thủ. Ồ, thời cơ vàng. Sự kiên nhẫn bám trụ, hiện diện ở chế độ ngăn mát từ những ngày đầu bây giờ mới là lúc nó phát huy sức mạnh hủy diệt của nó. Mọi thứ được xây dựng dựa trên một quy luật bất biến của ngành chuỗi cung ứng. Chị đoán được là gì không? Có phải là không có một đơn vị giao nhận nào, dù quy mô toàn cầu hay am hiểu nội địa đến đâu, có thể duy trì sự hoàn hảo mãi mãi không? Xuất sắc. Chắc chắn là như vậy rồi. Máy móc hiện đại, tự động hóa cao mà còn có lúc hỏng hóc, huống hồ gì chuỗi cung ứng. Nó là sự can thiệp của vô số yếu tố con người, trải dài qua nhiều múi giờ, nhiều quốc gia và chịu ảnh hưởng của thời tiết, chính trị nữa. Điểm cốt lõi là ở đó.
Đối thủ hiện tại có thể đang làm rất tốt, quan hệ giữa họ và khách hàng có thể đang thân thiết như anh em một nhà luôn. Nhưng mà chắc chắn, những cái gót chân Achilles đó nó sẽ lộ ra vào những thời điểm bất ngờ nhất. Ví dụ như lúc bước vào mùa cao điểm peak season á, đối thủ ỷ lại vào vị thế độc quyền, tự tin thái quá nên bất ngờ áp dụng cái phụ phí tăng giá GRI á, một cách vô lý. Đó là ngáo giá. Hoặc là do năng lực vận hành gặp trục trặc, họ làm rớt con, rollover, khiến hàng hóa không kịp lên tàu. Trời ơi, cái này mà xảy ra thì dẫn đến việc nhà máy ở đầu nhận phải đóng cửa dây chuyền sản xuất vì thiếu nguyên liệu luôn á. Thảm họa thực sự. Hoặc đôi khi nguyên nhân nó lại vô cùng láng xẹt từ nội bộ thôi. Cái nhân sự xuất sắc, người đang trực tiếp chăm sóc tài khoản khách hàng đó, bất ngờ nghỉ việc hoặc chuyển công tác. À, để lại một khoảng trống trong dịch vụ mà người mới không thể lấp đầy ngay được. Khách hàng lúc đó sẽ kiểu bị chới với. Đúng vậy. Vậy cái ý nghĩa sâu xa của chiến lược này là gì? Thay vì mất thời gian đi nói xấu, chê bai đối thủ để cố gắng giành giật sự chú ý. Một hành động thường phản tác dụng và hạ thấp bản thân. Chính xác. Thay vì làm vậy, thì việc của chúng ta là kiên nhẫn chờ đối thủ tự bắn vào chân mình. Chúng ta đứng ở đường biên, giữ nhịp độ nhịp nhàng, không la ó, không làm phiền trận đấu, chỉ tập trung quan sát và chờ đúng khoảnh khắc cầu thủ đội bạn trượt ngã. Cơ mà anh ơi, chờ đợi như vậy có phải là quá thụ động không? Đây là một sự chờ đợi cực kỳ chủ động. Thụ động á, là khi chỉ không làm gì cả và hy vọng phép màu nó tự xảy ra. Còn ở đây, sự mầu nhiệm đến từ chính cái ngăn mát mà chúng ta đã dày công duy trì suốt thời gian qua. Hiểu rồi. Hãy đặt mình vào vị trí của khách hàng khi mà sự cố xảy ra nha. Hàng hóa thì kẹt tại cảng, sếp lớn thì đang gọi điện hối thúc liên tục, đối tác cũ thì lúng túng không đưa ra được giải pháp. Họ rơi vào cái trạng thái hoang mang tột độ và cực kỳ bực bội. Lúc này, nhu cầu tìm kiếm một sự thay thế khẩn cấp nó sẽ tăng vọt lên đỉnh điểm. Nếu mà trước đây chúng ta cứ bám đuôi họ bằng mấy cái tin ránh rác thì số điện thoại của chúng ta đã nằm trong danh sách chặn từ lâu rồi. Chuẩn. Nhưng mà vì chúng ta vẫn hiện diện như một chuyên gia, cung cấp góc nhìn sâu sắc về thị trường suốt nhiều tháng qua. Thì bùm, khi có cháy, cái tên đầu tiên bật ra trong tâm trí họ chính là người đã liên tục gửi cho họ bản đồ thoát hiểm. Quá hay! Chúng ta sẽ xuất hiện ngay lập tức, không phải để chào giá chung chung kiểu bên em rẻ lắm nữa, mà để tung ra một giải pháp cứu net mang tính sống còn. Nó có thể là một cái chỗ trống hiếm hoi, space trên chuyến tàu muộn nhất đang chuẩn bị rời cảng. Hoặc một phương án vận tải đa phương thức kết hợp đường biển và đường hàng không để đuổi kịp tiến độ cho họ. Trong cái khoảnh khắc vàng đó, vị thế của chúng ta không còn là một nhân viên sale đi gõ cửa này nỉ xin hợp đồng nữa. Chúng ta rực sáng như một vị cứu tinh của chuỗi cung ứng. Và cái thời gian 3 năm trời nhẫn nại trong bóng tối, rèn luyện kỹ năng với hàng tá khách hàng nhỏ, cuối cùng nó cũng hội tụ lại thành một ánh hào quang rực rỡ. Một sự chuyển mình hoàn hảo luôn. Nghệ thuật chấp thời cơ trong kinh doanh nó không phải là cái sự may mắn từ trên trời rơi xuống đâu mọi người ạ. Thời cơ nó chỉ ưu ái những cái đầu đã được chuẩn bị kỹ lưỡng thôi. Và những người biết cách giữ mình ở một vị trí chiến lược ngay trong tầm mắt của khách hàng. Niềm tin trong cái ngành này nó không bao giờ được xây dựng sau một đêm cả. Đúng vậy. Nó là sự trầm tích của những thông tin cập nhật thị trường thầm lặng này, đều đặn qua nhiều chu kỳ kinh doanh. Khi giông bão ập đến, không một ai có đủ sự can đảm và thời gian để đặt cược số phận hàng hóa của mình vào tay một người hoàn toàn xa lạ cả. Họ sẽ với tay về phía người mà họ đã quen thuộc, nể trọng và tin tưởng về mặt chuyên môn. Đó là bản năng. Quả thực nhìn nhận lại toàn bộ quy trình này, đó là một cuộc cách mạng về tư duy thực sự. Một sự gột rửa hoàn toàn khỏi những cảm xúc ủy mị để bước lên một tầm cao mới của sự chuyên nghiệp. Chúng ta hãy cùng đúc kết lại bức tranh toàn cảnh của cuộc thảo luận hôm nay nha. Bắt đầu bằng việc từ bỏ thói quen làm việc si tình, tự dằn vặt mình trước những dải tin nhắn vô vọng, dũng cảm buông bỏ cái tôi để áp dụng chuỗi hành động thực dụng. Bước đầu tiên là gì chị nhỉ? Bước đầu tiên, nhẹ nhàng đưa tệp khách hàng lớn vào ngăn mát, duy trì một sự hiện diện thanh lịch, đẳng cấp bằng cách thay thế những câu hỏi xin xỏ bằng những bản tin, phân tích thị trường đầy giá trị. Rất rõ ràng. Bước thứ hai, dập tắt ngay những ảo tưởng vĩ cuồng về các tập đoàn lớn, hạ cái tôi xuống, sắn tay áo lên, phục vụ và lấp đầy rổ trứng bằng những khách hàng quy mô vừa và nhỏ. Đó chính là nguồn sinh khí nuôi dưỡng dòng tiền và là võ đường rèn luyện tuyệt vời nhất. Và bước cuối cùng, giữ sự tỉnh táo ở ngoài đường biên, quan sát không chớp mắt, để ngay khi gót chân Achilles của đối thủ bộc lộ, chúng ta sẵn sàng lao vào sân với đoạn quyết định. Nếu mà phải cô đọng lại tinh túy của tất cả những chiến lược này vào một thông điệp duy nhất thôi thì tôi nghĩ đó chính là trong cái thế giới logistics luôn thay đổi đến chóng mặt này, nơi mà biến động và rủi ro rình rập ở mọi khâu, thì sự chuẩn bị sắc bén, tính nhẫn nại bền bỉ và bản năng chớp thời cơ, nó quan trọng, giá trị hơn gấp ngàn lần so với sức mạnh cơ bắp hay là sự đeo bám mù quáng. Tuyệt vời!
Đừng bao giờ dùng đầu để hút vào một cánh cửa đang bị khóa chặt từ bên trong. Thay vào đó, hãy dùng trí tuệ để đúc sẵn một chiếc chìa khóa dự phòng và kiên nhẫn đứng đợi ở hiên nhà cho đến khi người giữ chìa khóa chính lỡ tay đánh rơi nó. Một hình ảnh đúc kết thực sự thấm thía và bao quát. Cảm ơn anh rất nhiều. Nhưng mà trước khi chúng ta khép lại buổi trò chuyện đầy cảm hứng này, có một câu hỏi cứ lởn vởn mỏi trong tâm trí tôi, và tôi muốn đặt nó lên bàn để tất cả những ai đang nghe hôm nay cùng suy ngẫm. Câu hỏi gì vậy chị? Xuyên suốt nãy giờ, chúng ta đã phân tích rất kỹ về việc chờ đợi đối thủ mắc sai lầm để lập tức tung ra giải pháp cứu net. Nhưng mọi người hãy thử tưởng tượng một viễn cảnh thế này. Nếu ngày mai, hoặc thậm chí là ngay chiều nay thôi, đối thủ lớn nhất bất ngờ mắc một sai lầm chí mạng với chính cái vị khách hàng khổng lồ mà mọi người đang khao khát. Một cơ hội ngàn năm có một. Đúng. Liệu ngay lúc này, mọi người đã thực sự sở hữu, đã mài giũa sắc bén một giải pháp cứu net khác biệt nào để tung ra chưa? Hay khi cơ hội đó nó rơi bịch xuống trước mặt, chúng ta lại luống cuống lục lọi tâm trí và cuối cùng vẫn chỉ biết phản xạ bằng một câu nói yếu ớt cũng mềm: bên em dạo này giá tốt lắm, để em báo giá. Một câu hỏi sắc lẹm đó. Hãy suy nghĩ thật sâu sắc về điều đó nhé. Hãy bắt tay vào chuẩn bị vũ khí của riêng mình ngay từ giây phút này. Bởi vì cơ hội được tung vào sân chắc chắn sẽ đến. Nhưng đừng để đến lúc huấn luyện viên gọi tên rồi mới nhận ra mình quên chưa mang giày. Nếu bạn thấy video này hay thì hãy click follow và chia sẻ nhé. Như khách thấy giá tốt thì chốt booking thôi.